Hello, chào mừng mọi người quay lại với kênh của mình là Nhị Quang. Video lần trước mình đã hướng dẫn mọi người tạo ra hành vi chặt cây khai thác tài nguyên, nhưng mà nó chưa tạo ra sản phẩm. Thì video lần này mình sẽ hoàn thiện lại cái mã đó. Thì đầu tiên ở trong cái hành vi chặt cây mình sẽ tạo ra một hàm tên là tạo sản phẩm. Cái đó mình sẽ mở cái mô hình cây và thêm cái nhánh cây vào. Còn mô hình bên đá thì mình cũng làm tương tự. Để cho Godot gợi ý mã thì mình sẽ khai báo cái file character controller thành một class tên là npc base. Thì sau này các bạn khi mà khai báo npc thêm vào cái npc base thì lúc viết mã nó sẽ gợi ý cho mình các hàm hoặc là biến trong cái npc base đó. Kế tiếp mình sẽ khai báo một biến để lấy giá trị resource từ cái đối tượng mà nhân vật hướng đến. I'm second best, someone that you could forget. Got me drinking that healing, sinking in this feeling. Will you need a time, giving me the signs of life. Kế tiếp mình sẽ lấy đường dẫn của cái node jam mà mình muốn thêm cái tài nguyên này vào. Thì mình muốn thêm vào cái node tên là onRoute. Như vậy thì sau khi chạy đến cái cây nó đã tạo ra một nhánh cây bên dưới gốc cây, nhưng mà mình muốn khi mà cái hành động chặt cây hoàn thành nó mới tạo nhánh cây, do đó mình sẽ thêm một số code ở bên character controller. Mình sẽ khai báo một biến để kiểm tra mỗi khi cái animation nó chạy xong.
I'm second best, someone that you could forget. Got me drinking that healing, sinking in this feeling. Sau đó chuyển qua hành vi khai thác và viết một biến để kiểm tra. Mỗi lần mà cái animation chặt cây chạy xong thì nó sẽ gọi một lần cái hàm tạo ra sản phẩm. You are clear, but you can only in my Hiện tại thì các nhánh cây chạy ra nó đang nằm chung một vị trí. Mình sẽ tạo một hàm để random ngẫu nhiên vị trí và cái góc xoay của cái vật phẩm. Will you need a time, giving me the signs of life. Feeling like I'm second best, someone that you could forget. Got me drinking that healing, sinking in this feeling. Will you need a time, giving me the signs of life. Thinking you are clear, but you can only in my dear. Như các bạn thấy thì bây giờ các nhánh cây đã được quăng ra từ cái cây mỗi khi mà mình chặt xong. Nhưng mà hiện tại tốc độ chặt cây hơi chậm. Mình sẽ tạo một hàm để chỉnh sửa tốc độ mỗi khi chặt cây. Will you need a time, giving me the signs of life. Như vậy thì Animation Layer chỉ tăng tốc mỗi khi nhân vật chặt cây, còn các hành động khác thì nó vẫn chạy tốc độ bình thường. Sau này các bạn có thể chỉnh các thông số đó dựa vào trang bị cho nhân vật. Kế tiếp mình sẽ thêm cái mô hình đá vào Group Resource để cho nhân vật cũng có thể đào đá. Lỗi này là do mình đặt hai mô hình tảng đá ở sai vị trí, mình sẽ sửa nó lại.
vị trí mấy tảng đá nhỏ được tạo ra cao hơn mặt đất. Mình sẽ thêm một mã để set khi mà các vật phẩm mới được tạo nó chỉ có độ cao bằng 0. Feeling like I'm second best, someone that you could forget. Got me drinking that healing, sinking in this feeling. Will you be that time, giving me the signs of love? Hiện tại thì nhân vật nó đang đi xuyên tảng đá. Mình sẽ thêm Navigation Octane 3D vào. Feeling like I'm second best, someone that you could forget. Got me drinking that healing, sinking in this feeling. Bây giờ thì nhân vật đã di chuyển né tảng đá, nhưng mà nhân vật nó đang đứng xuyên qua tảng đá. Mình sẽ viết thêm một mã để cho nhân vật khi chạm vào tảng đá nó sẽ dừng lại, nó không đi lố. You are clear, but you can only in the Đoạn mã này sẽ kiểm tra nếu body mà chạm vào tảng đá chính là người chơi thì nó sẽ dừng nhân vật người chơi lại. Mình sẽ viết thêm hàm dừng di chuyển ở đây. Will you be that time, giving me the signs of light? Cuối cùng là thêm cái body nhân vật vào đối tượng mỗi khi mà mình click chuột. Kết quả nhân vật khi di chuyển chạm đến đối tượng sẽ dừng lại chứ không phải chạy đến cái vị trí mà mình click chuột nữa. Do dùng chung custom resource nên các vật phẩm rớt ra đất mình có thể nhặt bình thường và cũng có thể chế tạo bình thường. That healing, sinking in this feeling. Will you be that time, giving me the signs of light? Thinking you are clear, but you can only in the deep. Như vậy là đã xong nội dung của video lần này. Hẹn gặp lại các bạn vào các video lần sau. Bye!